Chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Khách mời ngày hôm nay là chị Lê Thị Bình, cán bộ của IOM là tổ chức di cư quốc tế ở tại Việt Nam. Xin chào chị Thị Bình. Trước khi chúng ta đi vào chương trình, có thể chị giới thiệu qua về mình. Xin chào các bạn. Mình là Bình, cán bộ chương trình của Tổ chức Di cư Quốc tế. Thì Tổ chức Di cư Quốc tế là một cơ quan di cư của Liên Hợp Quốc. Thì cái sứ mệnh của bên Tổ chức Di cư Quốc tế là thúc đẩy di cư an toàn, bền vững và luôn luôn bảo vệ người lao động di cư. Văn phòng Tổ chức Di cư Quốc tế thì có hai văn phòng. Văn phòng ở Việt Nam thì là ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Nếu mà nói về hai văn phòng có chức năng khác nhau không? Không, thực ra là cũng do tính chất của những cái hoạt động của bên Tổ chức Di cư Quốc tế, do vậy mà bên mình có hai văn phòng. Thí dụ như văn phòng ở Hà Nội thì bọn mình kết nối rất là chặt chẽ với những cái cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan chính phủ, bởi vì nó cũng là cái nơi mà các văn phòng cơ quan chính phủ đặt gọi là văn phòng ở đó, đúng không ạ? Còn ở văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh thì bọn mình sẽ hướng tới doanh nghiệp, bởi vì nó cũng là những cái nơi mà thu hút rất nhiều những cái làn sóng đầu tư, những cái hoạt động kinh tế của đất nước. Do vậy mà cũng tùy thuộc vào cái hoạt động của tổ chức mà bọn mình có hai văn phòng để nó tương tác và hỗ trợ cho cái việc triển khai hoạt động được dễ dàng hơn và thuận lợi hơn thôi. Ngày hôm nay thì cái chủ đề mình sẽ tập trung vào cái di cư lao động. Tuy nhiên thì để mình hiểu được cái di cư lao động là cái gì thì chị Bình có thể là chia sẻ một cách tổng quan về cái di cư lao động là cái gì, có những động lực gì đằng sau. Ở Việt Nam, di cư trong nước đang là cái động lực từ cái vấn đề kinh tế, vấn đề cơ hội việc làm và vấn đề là tạo thêm cái sinh kế cho gia đình. Ở Việt Nam thì nó có những cái luồng di cư mà chúng ta có thể quan sát được, ví dụ như di cư từ nông thôn ra thành thị, đấy là một cái làn sóng di cư rất lớn. Cái thứ hai là từ thành thị ra thành thị. Lấy ví dụ như mình là sinh ra ở một cái thành phố nhỏ, nhưng mà mình về Hà Nội để mình lập nghiệp, để có cái cơ hội việc làm tốt hơn, thì đấy là thành thị ra thành thị. Còn cái nữa đó là khi nền kinh tế của chúng ta chuyển từ nông nghiệp sang công nghiệp và dịch vụ ấy, thì rất nhiều những cái khu công nghiệp ra đời, đúng không ạ? Khu công nghiệp chế xuất thì có một cái làn sóng rất lớn là di cư từ các vùng miền đổ về các khu công nghiệp. Cũng là cái cơ hội việc làm và cơ hội có được cái đồng thu nhập tốt hơn. Và gần đây khi Covid thì chúng ta còn được chứng kiến một cái làn di cư khác, đó là di cư ngược từ thành thị về nông thôn. Khi mà Covid xảy ra, bị cắt giảm giờ làm và mất việc làm. Thế thì cái lực lượng lao động di cư trong nước của Việt Nam ấy thì thường rơi vào đối tượng là cũng trình độ thấp. Như chị đã cũng chia sẻ thì rất là đa số cái lực lượng người di cư đến thành phố lớn thì đang diễn ra tập trung vào một số các cái thành phố lớn hoặc là thành thị lớn. Thì tuy nhiên thì chị có thể chia sẻ về cái động lực của những người ta là cũng là một phần là đóng góp cho các cái thành thị đó, các khu công nghiệp đó. Ngoài cái đấy ra thì còn những cái động lực, còn những cái gọi là cái tác dụng gì cho các cái thành phố đó? Khi nói đến lao động di cư hoặc là di cư lao động thì mình nhìn nhận nó ở góc độ là nó vừa là cái kết quả của phát triển kinh tế và nó cũng vừa là cái động lực thúc đẩy phát triển kinh tế. Và khi nói đến di cư lao động thì mình thích chia nó ra làm hai cái góc nhìn. Cái góc nhìn thứ nhất là nói đến nơi đến đi. Thí dụ như mình ở miền Bắc, mình vào các tỉnh miền Nam mình làm việc thì các tỉnh miền Nam chính là nơi đến, đúng không ạ? Khi mà chúng ta đến cái nơi ở mới hoặc là đến thì chúng ta cái lực lượng di cư này sẽ góp phần vào cái phát triển kinh tế của họ như thế nào? Rõ ràng là họ thiếu hụt lao động để tham gia vào cái quá trình phát triển kinh tế của họ. Thế thì khi có cái làn sóng di cư của người lao động di cư đến những cái vùng đất này, rõ ràng là góp phần rất quan trọng vào cái việc thúc đẩy phát triển kinh tế của cái nơi đến đó. Cái thứ hai là mình nhìn dưới góc độ về mặt giao thoa văn hóa. Khi mà những cái người đến từ các vùng miền khác nhau như miền Bắc, miền Trung, miền Tây Nam Bộ đổ về miền Đông Nam Bộ ở các khu công nghiệp làm thì rõ ràng tạo nên một cái môi trường ở đó nó rất là đa văn hóa. Thêm nữa là có những cái ngành nghề hoặc là có những cái kỹ năng mà bản thân người địa phương họ không đáp ứng được thì người lao động di cư đến sẽ lấp đầy được cái khoảng trống về mặt kỹ năng và những cái thiếu hụt lao động đó. Đó là khi mình nói về cái góc độ đứng từ cái nơi đến, đúng không? Còn đối với cái nơi đi thì sao? Khi mình lấy ví dụ như bản thân mình mà đi làm việc ở các nơi, rõ ràng là hàng tháng mình sẽ cố gắng gửi những cái đồng lương hoặc những cái đồng tiết kiệm của mình về giúp đỡ gia đình. Thì từ đó là cái kinh tế gia đình mình nó sẽ được phát triển và góp phần cho cộng đồng, góp phần cho cái nơi mà mình ra đi. Đúng không? Rồi thì giúp đỡ cho bố mẹ, rồi thì tạo cái động lực phát triển kinh tế. Và một cái quan trọng nữa đó là sẽ góp phần giải quyết được cái vấn đề việc làm.
Rõ ràng là ở cái nơi mình sống đấy, cái vấn đề việc làm nó đang không có sẵn, và khi mình ra đi thì góp phần được vào cái giải quyết việc làm đó. Thì đó là cái phần đóng góp mà mình có thể nhìn thấy từ cái lực lượng lao động di cư. Có một cái điều thấy rõ nữa là Việt Nam vừa rồi ký rất nhiều những cái hiệp định thương mại này, rồi có những cái sự hợp tác quốc tế, mở rộng kinh tế thị trường. Rất nhiều các doanh nghiệp nước ngoài có thể cân nhắc cái hướng đầu tư vào Việt Nam, nhưng mà khi họ cân nhắc vào đầu tư Việt Nam thì có nghĩa là cái yếu tố nhân lực, nguồn nhân lực, nguồn cung ứng nhân lực chính là những cái điểm mà họ rất quan tâm. Vậy thì khi mà người ta đến một cái vùng đất mà người ta cảm thấy rằng ở đó có một cái nguồn nhân lực dồi dào cung cấp cho nhà máy xí nghiệp mà họ định mở ra, thì rõ ràng đấy là một cái sức hút của cái vùng đất đó. Thế thì cái lực lượng lao động di cư khi đến cái vùng đất đó tạo ra một cái nguồn cung lao động tốt cho cái khu vực đó, thì rõ ràng là cái cơ hội được nhận đầu tư FDI chẳng hạn nó sẽ tăng lên, đúng không? Ngoài ra nữa thì các bạn có thể nhìn thấy là khi Covid xảy ra, khoảng 2,2 triệu người là di chuyển về quê. Thế thì nó có thể là một con số không lớn so với cái lực lượng lao động, nhưng nó cũng làm cho khá nhiều các doanh nghiệp trở lên điêu đứng khi Covid đi qua cái ngay lập tức phải trở lại sản xuất, mà lại không có người lao động, lại phải chạy đôn chạy đáo để đi tìm người lao động ở khắp nơi để tuyển dụng người lao động. Thì rõ ràng chúng ta cũng nhìn thấy ở một cái khía cạnh, đó là người lao động di cư đóng góp một phần rất là quan trọng để không chỉ là phát triển kinh tế xã hội mà còn là ổn định cái sản xuất cho những cái nhà máy xí nghiệp tại cái nơi đó. Và cái quan trọng nữa là tạo thành một cái sức hút rất là tốt cho những cái nguồn đầu tư, những cái nguồn doanh nghiệp muốn đầu tư làm ăn kinh tế tại các khu vực đó. Thì đó là những cái đóng góp mà mình nhìn thấy từ lực lượng lao động. Câu cuối cùng của chị nói về liên quan đến Covid, thì tuy nhiên thì đến bây giờ thì Covid đã qua, và hiện nay là một số các cái hoạt động sản xuất thì đã quay trở lại rồi. Một phần nào đó là các cái xuất khẩu cũng bắt đầu hồi phục lại một phần, thì nó lại liên quan đến cái việc là các cái lực lượng này lại quay trở lại. Thì chị có thể chia sẻ thêm về cái có thể là cái xu hướng trước Covid và sau Covid thì nó có thay đổi gì không trong cái xu hướng hoặc tư duy của người lao động không? Covid vừa đi qua và nó chỉ trong một khoảng thời gian rất là ngắn thôi, đúng không ạ? Khi mà Covid đi qua và cho đến thời điểm bây giờ, nhưng chúng ta có thể nhìn thấy một cái sự thay đổi nhanh chóng trong cái bức tranh của lao động hay là lao động di cư. Khi trước Covid thì chúng ta không bàn, nhưng khi Covid xảy ra thì một làn sóng như mình vừa mới chia sẻ là quay trở về quê hương. Thì khi Covid dừng lại một cái thì ngay lập tức là những cái doanh nghiệp mà những cái nhà máy cần phải nối lại cái dây chuyền sản xuất, và đặc biệt là những cái đơn hàng còn đang tồn đọng là phải làm thế nào đó phải di chuyển, thì lại không có lực lượng lao động. Và như mình vừa mới chia sẻ ở câu trước là phải chạy đôn chạy đáo đi để tuyển dụng. Thế nhưng mà cái tình trạng đó nó chỉ diễn ra trong một khoảng thời gian rất là ngắn thôi. Và trước cái bối cảnh tình hình kinh tế suy thoái không chỉ trong nước mà còn trên toàn thế giới, thì cái số đơn hàng nó có trở lại nhưng nó không như ngày xưa, và nó mở mức độ rất là thấp, dẫn đến là cái lực lượng lao động mà quay trở lại làm việc cũng chỉ một thời gian rất là ngắn, sau đó thì lại bị ảnh hưởng bởi cái đơn hàng, và rất nhiều các doanh nghiệp buộc phải cắt giảm giờ làm của người lao động, hoặc là buộc phải cho nghỉ người lao động rất nhiều. Thế thì cái bức tranh này nó ảnh hưởng rất là lớn đến lực lượng lao động di cư. Bởi vì sao? Bởi vì như câu trả lời ban đầu mình có chia sẻ, tức là lực lượng lao động di cư chiếm một cái phần rất là lớn trong cái lực lượng lao động ở đặc biệt là những cái khu chế xuất và khu công nghiệp. Cái bức tranh lao động nó thay đổi rất là nhanh như chúng ta thấy. Còn những đối tượng mà về quê thì có nhiều hay không, thì thực ra cái số liệu thống kê gần đây nhất của Tổng Liên đoàn Lao động có chia sẻ ấy, thì là sau Covid thì khoảng 50% là doanh nghiệp là đã nối lại, phục hồi được cái hoạt động sản xuất của mình, và cũng 96% là người lao động ở cái số này là đã quay trở lại làm việc. Tuy nhiên cũng có một số nhỏ người là lựa chọn ở lại quê. Vì sao lại như vậy? Thay vì cái cú hích của Covid nó làm cho rất nhiều người phải suy nghĩ lại về cái cách lựa chọn nghề nghiệp và lựa chọn cái con đường di cư của mình. Trước đây thì chúng ta cứ thấy có công ăn việc làm là bà con kéo nhau đi. Nhưng bây giờ khi Covid xảy ra, khi mà sống trong cái điều kiện mà nó không cho phép, dẫn đến rất nhiều người bị nhiễm Covid chẳng hạn, hoặc là cái đồng lương hoặc cái thu nhập nó không đủ cao để đảm bảo cuộc sống này, rồi điều kiện sinh hoạt nó cũng không đảm bảo này, rồi thì xa quê. Thế thì rất nhiều người lựa chọn là thay vì là đi đến những cái vùng miền đó, chấp nhận những cái cuộc sống nó không được đảm bảo về mặt điều kiện sinh hoạt, thì họ đã quay trở lại quê. Cũng một phần nữa mình nghĩ là khi mà Covid xảy ra thì họ bắt đầu thấy sợ. Tức là
họ sẽ sợ chuyện gì sẽ xảy ra nếu một cái khủng hoảng nữa nó xảy ra, họ lại rơi vào cái sự rủi ro và khó khăn đấy, thì họ cũng không muốn dấn thân vào cái con đường di cư nữa mà lựa chọn là ở lại quê nhà xem là có cái phương án nào, có cái cách nào để kiếm sinh kế hay không, và đổi lại là họ có cái điều kiện gần gia đình. Thì đấy cũng là một cái lý do mà dẫn đến cũng một số lượng người lao động di cư quyết định quay trở lại quê hương. Thì để nắm bắt cái tình hình này thì thực ra phía bên tổ chức di cư quốc tế bọn mình cũng có một cái nghiên cứu nho nhỏ với VCCI của thành phố Hồ Chí Minh. Thì bọn mình cũng có phỏng vấn khoảng 1.200 người lao động ở khu vực phía Nam. Thì đây là những người lao động mà làm việc ở những cái doanh nghiệp FDI. Thì các bạn ấy cũng chia sẻ là thực ra trong số những người bọn mình phỏng vấn thì có đến 45% người là đắn đo là bây giờ nên ở hay nên về. 15% trong số các bạn ý quyết định là sẽ về lâu dài. Tại vì thực ra ấy, di cư thì nó cũng có di cư vĩnh viễn và di cư tạm thời, đúng không ạ? Thế thì có rất nhiều bạn là 15% trong số đó là quyết định là về quê sẽ lâu dài, không đi nữa. Bởi vì sao? Thì thực sự đánh vào cái bài toán kinh tế. Khi mà lúc đầu mình chia sẻ cái động lực di cư là kinh tế thì bây giờ quay trở lại cái vấn đề kinh tế xem sao. Thế thì khi mà bọn mình hỏi những cái này về thu nhập thì có những cái người lao động mà như là họ làm thêm giờ rất vất vả mà lương một tháng được 8 triệu đi. Thế thì bây giờ họ thuê nhà, ví dụ mình nói là thuê nhà ở Bình Dương, Đồng Nai là những cái thành phố mà cái đời sống sinh hoạt rất là cao, đúng không? Thế thì thuê nhà là cũng hết đến 2 triệu tính như vậy. Thế thì như vậy là nó rơi vào tầm khoảng phải 20% của cái 8 triệu đó. Thế thì đấy là những người lao động mà làm thêm giờ rất là vất vả. Thế còn bây giờ trong cái tình hình khó khăn như thế này, một số người lao động không hề được làm thêm giờ mà họ chỉ làm đủ giờ thôi, thì cái mức lương tối thiểu của họ cũng chỉ là 4,68 triệu đồng Việt Nam trên một tháng. Thế thì nếu mà thuê nhà 2 triệu là mất gần 50% rồi. Thế thì như vậy là cũng không còn để ra được gì. Đó, thế đấy cũng là một lý do mà có lẽ là người lao động cũng đang cân nhắc việc là có khi là sẽ về quê, sẽ về mà không tham gia vào cái quá trình di cư lao động nữa. Tất nhiên là mình đang vừa nói về cái việc là các cái cơ hội của người lao động với cả người di cư đến lao động các cái thành phố lớn hoặc là cái khu công nghiệp. Song song với cơ hội thì nó có rất là nhiều thách thức. Thì chị cũng có một phần nào đó chia sẻ về một cái thách thức của họ rồi. Tuy nhiên thì chị có thể chia sẻ thêm, nói thêm về những cái thách thức của người di cư lao động này không? Con đường nào thì cũng có cơ hội và cũng có thách thức, đúng không? Các bạn chọn con đường lao động di cư vì cơ hội các bạn nhìn ra là có công ăn việc làm. Thế nhưng mà thách thức thì cũng hiện hữu ở đó rất là nhiều. Thứ nhất là như mình nói ban đầu thì khi mà người lao động đến cái nơi ở mới thì tạo thành cái đa văn hóa, đa ngôn ngữ. Nhưng mà thực ra ấy, thì khi chúng ta đến một nơi ở mới thì chúng ta phải làm quen rất là nhiều. Làm quen từ việc là thiết lập mối quan hệ với hàng xóm láng giềng ra làm sao, rồi thì cái vấn đề ngôn ngữ và văn hóa như thế nào để phù hợp với cái nơi mà mình vừa mới chuyển đến. Cái này thì thực ra nó sẽ rõ hơn rất nhiều đối với các bạn mà dân tộc thiểu số. Tại vì các bạn mà xuống những cái khu công nghiệp, những thành thị, các bạn phải làm quen rất là nhiều và mất rất nhiều thời gian để thích ứng với cái điều kiện sống ở đó. Cái thứ hai đó chính là cái mà tiếp cận những cái dịch vụ xã hội. Thực ra thì có thể là trong nước chúng ta cũng khá là quen với hệ thống dịch vụ xã hội, dịch vụ công. Thế nhưng mà khi chúng ta đến nơi ở mới thì chúng ta cũng phải biết là thế cái ủy ban nhân dân nó ở đâu, những cái nơi mà chúng ta đi đăng ký học cho con nó như thế nào, đúng không? Thế là như vậy là cũng phải mất một khoảng thời gian để làm quen và thích nghi và phải tìm hiểu những cái thông tin đó. Thì đấy cũng là thách thức. Cái thách thức tiếp theo có lẽ mình nghĩ vẫn là cái vấn đề thu nhập và điều kiện sống. Mình chia sẻ ở câu trước rồi đấy, tức là cái mức lương, mức thu nhập như vậy mà tính ra những cái chi phí phải bỏ thì rõ ràng là không thể nào chọn được một cái điều kiện nơi ở, nơi sinh hoạt tốt được, mà thường là sẽ phải buộc phải chọn những cái nơi mà điều kiện sống và điều kiện sinh hoạt cũng không được đảm bảo. Thì đó là cái thách thức đối với họ. Ngoài ra thì cái điều kiện làm việc nữa cũng là một cái thách thức đối với lao động di cư. Có những doanh nghiệp thì mình đã tạo cái điều kiện tốt nhất cho người lao động để làm việc trong một cái môi trường sạch, bền vững hoặc là đảm
đảm bảo cái yếu tố sức khỏe cho người lao động, nhưng cũng có những doanh nghiệp mà mình chưa làm được cái điều đó, thì đó cũng là một cái thách thức lớn đối với người lao động. Thêm nữa là cái kỹ năng của người lao động cũng rất là quan trọng. Như mình chia sẻ ban đầu thì lực lượng lao động này thường là các bạn cũng chưa qua đào tạo, hoặc là thường là đào tạo rất là ngắn hạn. Thế thì khi có một cái cú sốc hoặc là một cái sự khủng hoảng mà nó tác động đến cái môi trường làm việc thì các bạn cũng khá là khó để bắt nhịp hoặc là thích nghi. Thì khi mà cái tình trạng khó như vậy thì cái thách thức mà dẫn đến bị mất việc làm của các bạn cũng sẽ rất là cao. Còn những cái đối tượng mà hơi lớn tuổi một chút mà chẳng may chúng ta bị mất việc làm, ví dụ trên 40 tuổi, thì cái khả năng chúng ta chuyển đổi nghề nghiệp cũng sẽ rất là khó, hoặc cái khả năng chúng ta tìm lại được việc mới cũng sẽ rất là khó, thì đấy cũng là một cái thách thức. Ngoài ra mình cũng rất là muốn nhấn mạnh ở đây, đó là cái thách thức riêng đối với lao động nữ. Thực ra lao động nữ cũng chiếm một phần rất là lớn trong cái lực lượng lao động của Việt Nam, và tương tự là trong cái lực lượng lao động di cư. Khi mà các bạn trong độ tuổi lao động thì các bạn cũng trong độ tuổi sinh đẻ, đúng không ạ? Các bạn nữ thì sẽ có những cái trách nhiệm gia đình, dù muốn hay không thì cũng sẽ vẫn phải đảm bảo những cái trách nhiệm đó. Thế thì khi có con thì các bạn sẽ phải đập thêm rất là nhiều những cái chi phí nữa, chi phí chăm con, chi phí nuôi con, rồi chi phí giáo dục cho con. Thế thì với cái đồng lương như vậy thì các bạn thực sự là rất là khó khăn. Nếu như các bạn lựa chọn để con lại với ông bà, cũng rất nhiều các bạn lao động nữ lựa chọn là để con lại quê cho bố mẹ nuôi, rồi thì mình vào đây để làm ăn kiếm sống. Thế nhưng mà cái đấy nó cũng là một sự đánh đổi, nó cũng sẽ khá là buồn cho các bạn, tại vì ai cũng sẽ muốn được gần con và nuôi nấng con, nhưng buộc cái hoàn cảnh phải ra như vậy. Thành ra là các bạn sẽ rất khó. Ngoài ra các bạn nữ mà khi mà cái câu chuyện kỹ năng thì các bạn sẽ rất là ít cơ hội để cập nhật kỹ năng, bởi vì những cái trách nhiệm khác của các bạn cũng khá lớn. Ví dụ mình cứ nói là đi làm ca kíp về lại chăm con, lại có những cái bổn phận khác, dẫn đến là các bạn cũng không có nhiều thời gian để trau dồi kỹ năng. Thì nếu như chẳng may mà doanh nghiệp có thay đổi quy trình sản xuất mà cần phải buộc phải cho nghỉ việc, thì có lẽ là lực lượng lao động nữ cũng sẽ bị ảnh hưởng và dễ bị tổn thương nhất. Chị cũng có nói nhiều về cái kỹ năng, và cũng một là cái cơ hội, và hai là cũng là thách thức liên quan đến kỹ năng của mình. Thì chị có thể đánh giá về cái mức độ chung của cái kỹ năng của người lao động hiện tại đang như thế nào, và chúng ta sẽ phải có những cái giải pháp gì? Hiện nay thì chúng ta nói rất nhiều về chuyển đổi số, rồi là tự động hóa, rồi là sử dụng công nghệ, rồi là trí tuệ nhân tạo. Thì không biết là liệu chúng ta hiện tại đang có có thể có những cái giải pháp nào, có thể đưa những cái biện pháp gì để mình có thể nâng cao kỹ năng hoặc là đề phòng những cái việc đó không? Mình nói đến kỹ năng thì thường mình nói đến cả kỹ năng mềm, kỹ năng mình gọi cái ngôn ngữ là kỹ năng chuyển đổi, có nghĩa là những cái kỹ năng mà công việc gì cũng cần, và những cái kỹ năng gọi là kỹ năng chuyên môn, thì thí dụ như cơ khí hoặc vân vân. Thế thì Việt Nam mình cũng đang trong giai đoạn gọi là dân số vàng, có nghĩa là lực lượng lao động trong cái độ tuổi lao động rất là cao. Thế nhưng mà hơi đáng tiếc một chút, đó là cái kỹ năng của lực lượng lao động này lại khá là thấp. Ví dụ như gần đây thì cái con số chia sẻ từ cơ quan chuyên môn, cơ quan quản lý nhà nước rằng là chỉ có 26,1% người lao động trong độ tuổi lao động đã qua đào tạo. Rất là một cái con số khá là thấp. Đây mình không nói về đào tạo như là trường học, như là có bằng cấp, nhưng mà cái đào tạo về cả nghề Đúng nghiệp. rồi. Đấy, tức là mình đang nhấn mạnh là qua đào tạo, tức là nếu như không qua đào tạo tức là bạn chưa từng được qua đào tạo cái gì cả, và bạn có thể là lao động xếp vào lao động kỹ năng thấp hoặc là không có kỹ năng. Thế thì cái con số này nó rất là thấp. Thế thì cái thời Covid ấy thì là cái thời mà làm cho cái cú hích dẫn đến cái việc chuyển đổi số, và cái việc tự động hóa nó diễn ra còn nhanh hơn là dự kiến. Với một cái lực lượng lao động đang ở độ tuổi lao động mà trình độ lao động lại thấp hoặc là kỹ năng lại thấp, mà song song với nó là bản thân các doanh nghiệp, chắc các bạn đang ngồi nghe đây cũng đang có những cái lộ trình để chuyển đổi số trong cái quá trình vận hành doanh nghiệp của mình. Thế thì những cái đối tượng kia chính là cái đối tượng mà dễ bị tổn thương nhất để đẩy ra ngoài khỏi cái quá trình đó. Tổ chức di cư quốc tế bọn mình thì trong vài năm gần đây bọn mình cũng coi kỹ năng là một cái phần rất là quan trọng, bởi vì có kỹ năng thì người lao động Việt Nam mới có thể nâng tầm được và góp phần vào tăng cái năng suất lao động. Và cái quá trình di cư của mọi người khi mà có kỹ năng nó cũng sẽ rất tốt hơn nhiều so với không có kỹ năng, đúng không? Thế thì trong những năm gần đây thì bọn mình cũng phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan để nâng cao kỹ năng cho người lao động, và bọn mình cũng đã bắt đầu với những cái kỹ năng cơ bản nhất, ví dụ kỹ năng số cơ bản này, kỹ năng mềm, kỹ năng xin việc làm, hoặc là kỹ năng khởi nghiệp nho nhỏ.
Thế thì bọn mình cũng gặt hái được những cái thành công và những cái ghi nhận của các cơ quan có liên quan, tại vì đặc biệt là khối doanh nghiệp. Tại vì các bạn doanh nghiệp cũng luôn luôn chia sẻ là người lao động Việt Nam nào là thiếu kỹ năng mềm này, là kỹ năng giao tiếp, kỹ năng làm việc nhóm, rồi kỹ năng số. Kỹ năng số ở đây mình đang nói là kỹ năng số rất cơ bản để mà nó cần thiết trong mọi loại hình công việc, kể cả những công việc mà đòi hỏi trình độ thấp. Thế thì bọn mình cũng đã bắt đầu với những cái tác động như vậy, những cái hoạt động như vậy để giúp cho người lao động, đặc biệt là người lao động di cư mà đang làm việc với các khu công nghiệp, khu chế xuất, họ có cái cơ hội để trau dồi những cái kỹ năng này. Và cái cách bọn mình làm cũng phải rất là phù hợp với điều kiện của người lao động, có nghĩa là bọn mình thông qua những cái công cụ trực tuyến. Bọn mình giới thiệu những cái kỹ năng này là những cái khóa học tự học mà không đòi hỏi người lao động là phải nghỉ làm để tham gia một cái lớp trực tiếp. Đó là một cái nền tảng học tập trực tuyến mà bọn mình đã triển khai một cách thí điểm đối với người lao động và cũng đã bước đầu thu được những cái kết quả và cũng được các bên hưởng ứng rất là cao. Với hy vọng như vậy thì đấy là những cái sáng kiến đầu tiên mà phía Tổ chức Di cư Quốc tế đang đồng hành cùng với những cơ quan có liên quan, cùng với các anh em doanh nghiệp, cùng với các anh chị em người lao động để cùng nhau nâng cái kỹ năng của người lao động của Việt Nam lên, thì hy vọng là nó sẽ góp phần vào làm cho bức tranh kỹ năng của người lao động sẽ được khởi sắc hơn. Vừa rồi thì chị chia sẻ rất là nhiều về cái quan hệ của mình hoặc cái tác động của tổ chức đối với cả cơ quan. Tuy nhiên là mình chưa nói nhiều đến doanh nghiệp. Thì bây giờ hiện tại thì là những người chủ sử dụng lao động chẳng hạn, thì mình nói về những cái thành phần đó đi, cái đối tượng đó đi, thì đối tượng đó thì đối với chị thì đa số sau khi mà chúng ta nói về chuyển đổi số rồi các cái SME cũng chuyển đổi số, thì họ sẽ cần phải chuyển đổi số để đảm bảo cái việc là sẽ không bị phụ thuộc vào người lao động, không bị phụ thuộc vào những cái họ không thể kiểm soát được. Tuy nhiên thì ví dụ một phần các cái việc là vẫn cần phải có con người làm. Chị có những cái khuyến nghị gì cho các cái doanh nghiệp? Có IOM thì có những cái công cụ nào cụ thể hơn để có thể giúp đỡ các cái doanh nghiệp đưa vào cái vận hành, đưa vào các cái chương trình của mình để giúp đỡ nâng cao cái kỹ năng của lao động? Khi mà chúng ta phải trải qua cái câu chuyện là cạnh tranh trong tuyển dụng lao động, khi mà lao động, nếu như giả sử như một ngày nào đó lao động họ ấy quyết định ở lại, họ không quay trở lại làm việc ở các khu công nghiệp nữa, thì rõ ràng chúng ta rất khó khăn trong việc tuyển dụng lao động. Bài toán đặt ra là chúng ta nên giữ lao động lại hay là chúng ta cứ liên tục thay đổi lao động. Chắc hẳn là phía doanh nghiệp đã có cái bài toán kinh tế về mặt chi phí nào cao hơn chi phí nào. Thế nhưng mà từ góc nhìn của Tổ chức Di cư Quốc tế thì mình nghĩ rằng là bây giờ giả sử các bạn sẽ phải đi tuyển dụng lại lao động, cái khâu tuyển dụng nó cũng sẽ mất thời gian. Rồi các bạn doanh nghiệp sẽ phải đào tạo lại những cái người lao động mới để cho họ quen việc. Quen việc xong không giữ được họ lại nhảy sang doanh nghiệp khác. Thực ra cái này nó là thực tế và rất nhiều doanh nghiệp cũng có chia sẻ với bên mình. Người lao động cũng sẽ rất là lựa chọn đứng núi này trông núi nọ, chỗ nào tốt hơn tôi đi, đúng không? Thay vì là chúng ta phải bỏ rất nhiều những cái chi phí cho việc tuyển dụng, cho việc đào tạo người mới, rồi cho việc là cứ như vậy lặp đi lặp lại, thì nên chăng chúng ta nên đầu tư vào những con người mà chúng ta đang có và giúp cho họ gắn bó với doanh nghiệp nhiều hơn. Gần đây có một số doanh nghiệp chia sẻ với bên mình là làm thế nào để cho người ta gắn bó, người ta cảm nhận được cái sứ mệnh của doanh nghiệp, cái tầm nhìn của doanh nghiệp để người ta đi chung đường, đồng hành với doanh nghiệp. Thế thì phía bên IOM thì mình nghĩ là cái việc đối thoại với người lao động là cái vấn đề rất là quan trọng. Không nghe, không nói thì mình sẽ không biết là người ta cần gì. Mình có thể nói chuyện với người lao động để biết rằng người lao động đang thực sự cần gì. Có thể họ cần một cái điều kiện làm việc tốt hơn, hoặc là có thể họ cần một cái cơ hội để nâng cao kỹ năng của họ để họ góp phần cho cái xưởng của mình. Hoặc là có thể họ có những cái vấn đề khó khăn gặp trong cuộc sống mà doanh nghiệp có thể can thiệp để hỗ trợ. Miễn sao họ có một cái tâm thế yên tâm để gắn bó với doanh nghiệp. Thì tại cái điểm này mình thấy nó rất là win-win, đúng không? Cả hai bên đều được. Phía người lao động cũng cảm thấy rất là happy để đóng góp. Và họ ở càng lâu thì mình không có mất tiền chi phí để đào tạo lại họ nữa, mà họ đã quá quen việc rồi. Hai nữa, phía doanh nghiệp cũng sẽ không phải lo lắng cái chuyện tuyển người mới, và chúng ta cứ thế là duy trì doanh nghiệp và phát triển doanh nghiệp. Ngoài ra nữa thì mình nghĩ là cái việc tuân thủ pháp luật liên quan đến luật lao động hoặc những cái chính sách cho người lao động, những cái an sinh xã hội cho người lao động, mình nghĩ là rất là quan trọng. Trong cái bối cảnh hiện nay thì mình biết là Việt Nam cũng vẫn là một cái điểm đến cho rất nhiều những cái nhãn hàng lớn. Thế thì những cái nhãn hàng đó khi họ đến thì bây giờ
nhãn hàng cũng có xu hướng là sẽ rất quan tâm đến cái well-being của người lao động, và họ coi đó là một cái tiêu chí khi họ lựa chọn chuỗi cung ứng. Khi chúng ta là những cái doanh nghiệp mà chúng ta quan tâm đến người lao động, chúng ta tạo một cái điều kiện tốt cho người lao động thì rõ ràng là chúng ta ghi điểm trong mắt các nhãn hàng lớn. Và dĩ nhiên là chúng ta ghi điểm rồi thì chúng ta sẽ có những cái đơn hàng, và cái công việc của chúng ta sẽ được duy trì không những ổn định mà lại còn nhiều đơn hàng hơn, đúng không ạ? Chúng ta sẽ ngày một thịnh vượng. Thì cái yếu tố thứ hai cũng là một yếu tố rất là quan trọng. Cái yếu tố thứ ba và mình nghĩ là cái cơ hội nâng cao kỹ năng của người lao động cũng rất là quan trọng, tại vì ai cũng vậy, lực lượng lao động họ cũng cần một cái nấc thang cho cái sự nghiệp của họ. Hôm nay họ có thể là công nhân, nhưng ngày mai họ có kỹ năng tốt, họ có thể là trưởng ca, ngày mai nữa họ có thể làm một cái vị trí khác. Thì nếu như doanh nghiệp có những cái cơ hội cho họ để họ ấy phát triển hơn trong cái môi trường làm việc của mình, thì mình nghĩ đấy cũng là một cái cách để doanh nghiệp có thể giữ chân người lao động, và cũng là một cái khuyến nghị mà phía bên IOM rất là muốn các doanh nghiệp có thể cân nhắc. Em vừa mới đặt mình vào một cái vị trí như kiểu là SME và một doanh nghiệp, thì đã hiểu về tình trạng rồi, đã hiểu về cái nhu cầu rồi, đã hiểu về cần mình phải làm gì rồi. Tuy nhiên thì bây giờ đến cái việc là mình làm sao mình thực hiện được cái việc đó, thì chị có thể chia sẻ thêm về IOM có những công cụ nào, những cái tài nguyên nào mình, nếu mà ở góc độ doanh nghiệp thì mình có thể sử dụng được. Về phía bên IOM thì bọn mình là tổ chức chuyên về người lao động, đặc biệt là lao động di cư. Nói như thế có nghĩa là bọn mình có khá là nhiều các công cụ để hỗ trợ các doanh nghiệp, và đồng thời thì là bên mình làm việc với rất nhiều các nhãn hàng, thì bọn mình cũng hiểu được những cái mong muốn và những cái quy trình và những cái chính sách mà các nhãn hàng rất là mong muốn. Cái này có thể góp phần đem lại những cái thông tin rất là quan trọng cho các chuỗi cung ứng để cân nhắc. Nếu như chúng ta muốn trở thành chuỗi cung ứng của một nhãn hàng lớn nào đó, thì đây chính là những cái điều mà chúng ta cần phải tuân thủ. Thứ nhất là cái nguồn thông tin và cái chuyên môn của IOM thì có thể giúp được các doanh nghiệp. Cái thứ hai là những cái công cụ của IOM xây dựng lên là những cái công cụ mà các doanh nghiệp có thể sử dụng và điều chỉnh cho nó phù hợp với doanh nghiệp của mình. Mình cũng muốn chia sẻ là thay vì là chúng ta có bệnh mới chữa, có nghĩa là thay vì những cái sự cố xảy ra đối với người lao động thì chúng ta mới đi giải quyết, thì chúng ta có thể chủ động để đón đầu những cái rủi ro đấy. Đón đầu ở đây mình nghĩa là chúng ta có thể nhìn trước được những cái rủi ro đó, đánh giá được những cái rủi ro đó trước khi sự việc có thể xảy ra. Thì mình dừng lại ở đây để nói rằng IOM hoàn toàn có những cái công cụ hoặc là có những cái năng lực hỗ trợ kỹ thuật để các doanh nghiệp có thể đánh giá được những cái rủi ro, những cái thách thức đối với người lao động của mình, làm cái cơ sở để tạo nên những cái chính sách cho người lao động và có thể ghi điểm tốt trong những cái nhãn hàng mà mình muốn trở thành cái chuỗi cung ứng. Thì đó là cái thế mạnh của IOM. Thì IOM hoàn toàn có thể hỗ trợ doanh nghiệp trong cái việc mà thiết lập những cái quy trình, thiết lập những cái chính sách, tạo cái điều kiện cho người lao động được làm việc tốt hơn và tránh được những cái rủi ro đáng tiếc xảy ra khi mà chúng ta không nhận thức được cái vấn đề đó trước khi chúng ta hành động. Thì đó là những cái thế mạnh mà IOM có thể hỗ trợ được các doanh nghiệp. Rõ ràng là IOM cũng trao đổi rất là nhiều và có một cái đã dành một thời gian rất là lớn cho cái việc mà mình đi tuyên truyền và đi cung cấp các cái thông tin dữ liệu và các cái nghiên cứu của mình cho các doanh nghiệp. Tuy nhiên thì hiện nay thì là trên thị trường Việt Nam có rất là nhiều, hàng trăm ngàn doanh nghiệp như vậy, thì làm sao chúng ta có thể đảm bảo được cái việc là họ sẽ đủ hiểu, họ có những thông tin. Tại vì hôm nay chia sẻ với chị thì em mới hiểu ra rất là nhiều thứ mà những cái gì mình cần thiết phải làm. Vì đa số cái văn hóa người Việt Nam mình thì là khi mà bệnh đã xảy ra rồi thì bắt đầu mình đi chữa, còn đây là mình đang đi đề phòng. Làm thế nào để chúng ta có thể mang những cái thông điệp, mang những cái thông tin và mang những cái insight hoặc là những cái báo cáo gọi là nghiên cứu này cho số độ đông như vậy? Thực ra thì đúng là như vậy, tức là hiện nay thì Tổ chức Di cư Quốc tế cũng có rất nhiều những cái công cụ mà bọn mình cũng đã đăng tải trên những cái trang web của Tổ chức Di cư Quốc tế. Phía doanh nghiệp có thể truy cập vào những cái đường link hoặc những cái website của Tổ chức Di cư Quốc tế để mình xem xét những cái bộ công cụ của Tổ chức Di cư Quốc tế. Thứ nhất là mình có thể tham khảo. Sau đó thì mình có thể cân nhắc xem là những cái gì phù hợp với doanh nghiệp mình, và từ đó có thể tìm đến Tổ chức Di cư Quốc tế và có thể thảo luận về cái sự hỗ trợ mà Tổ chức Di cư Quốc tế có thể đem lại cho doanh nghiệp. Đấy là cái cách mà trước mắt phía doanh nghiệp có thể làm. Với những cái công cụ này thì mình tin rằng là ít nhất là nếu như chưa biết thì phía doanh nghiệp sẽ bắt đầu biết là nó là cái gì. Sau đó biết rồi thì bảo
Thế thì doanh nghiệp mình cần cái gì? Khi biết doanh nghiệp mình cần cái gì thì thế thì bộ công cụ này chúng ta sẽ điều chỉnh như thế nào với doanh nghiệp, và lúc đó thì IOM sẽ có vai trò như thế nào, có thể hỗ trợ như thế nào để doanh nghiệp có thể có được những cái quy trình, những cái cách thức và những cái chính sách tốt nhất để hỗ trợ cho người lao động. Khi mà người lao động được hỗ trợ và có một chính sách tốt thì mình nghĩ là cái việc mà trở thành chuỗi cung ứng của những cái nhãn hàng lớn nó sẽ thuận lợi hơn rất là nhiều. Ví dụ nếu mà doanh nghiệp đã hình dung ra được rồi, đã biết thông tin rồi, đã biết mình cần rồi, thì cái tương tác giữa IOM và doanh nghiệp nó sẽ như thế nào, trong thời gian bao lâu, thì chị có thể chia sẻ một ít về cái việc này không? Thực ra thì trong thời gian bao lâu thì sẽ rất là khó, bởi vì nó rất là tùy thuộc vào tính chất của doanh nghiệp và cái ngành nghề nữa, và cái quy mô của doanh nghiệp. Để IOM có thể hỗ trợ được tốt nhất thì bao giờ IOM cũng đi từ việc đánh giá nhu cầu. Và cái đánh giá nhu cầu này nó cần phải sự phối hợp rất là chặt chẽ giữa IOM và phía doanh nghiệp của các bạn. Sau khi có nhu cầu rồi, lúc đó chúng ta mới biết được rằng là chúng ta sẽ xuất phát điểm của chúng ta như thế nào. Sau đó chúng ta mới có những cái công cụ và những cái bước tiếp theo để chúng ta hoàn chỉnh, hoặc là chúng ta bổ sung, hoặc là chúng ta xây mới những cái chính sách hiện có của chúng ta. Đúng không? Thế thì về phía thời gian thì sẽ rất là khó có thể đo đếm được, bởi vì nó rất là tùy thuộc vào doanh nghiệp. Có những doanh nghiệp mà họ đã có những cái bộ công cụ sẵn có rồi. Khi bọn mình vào, khi tổ chức di cư vào, có thể cái phần mình chỉ cần rà soát lại cái bộ công cụ đấy và điều chỉnh, cập nhật làm sao phù hợp với cái xu thế và cũng như là những cái luật pháp mới. Còn có những doanh nghiệp mình hoàn toàn chưa có thì hầu như là phải đi từ con số 0, thì bọn mình sẽ phải có những cái bước đánh giá nhu cầu, đánh giá những cái hiện trạng đang có là như thế nào, thì từ đó mình mới có thể ra được những cái bước hỗ trợ tiếp theo. Rất là cảm ơn chị Bình đã dành thời gian đến chia sẻ với cả Vietcetera và Vietnam Innovator. Hôm nay là những cái thông tin khá là mới, thực ra không phải là mới, nhưng mà những cái thông tin mà không phải là hàng ngày mình có thể tiếp cận được. Rất là vui là được nghe chị Bình chia sẻ, và rất là mong là sẽ có thể là chúng ta kể cả thông qua Vietcetera có thể mang những thông tin này đến cho càng số lượng doanh nghiệp hoặc là những người lao động đông hơn nữa. Cảm ơn chị. Rất là cảm ơn bạn và rất là cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và chúc các doanh nghiệp cũng như là chúc các bạn ngày một phát triển hơn nữa.